15 này ra. Thổi ra để ta đút cái dây qua. Để chúng ta đút dây vào. Bạn hãy chọn camera iMount để tích hợp được vào đầu. Trên camera iMount này là sẽ tích hợp được vào đầu đau vào đầu. Ốc ra để cho dễ lắp đặt.
sướng, ba con dây sướng. Con này là ba con nét căng luôn. Đấy. Ngon không?